Xin chào mọi người đến với kênh Anh Minh Review. Cuối tập trước, sau khi trình bày ra khó khăn của mình, Tam hoàng tử muốn xin ý kiến Từ Dương, xem nên giải quyết thế cục đó như thế nào. Thế nhưng Từ Dương nghe xong thì lại thẳng thắn nói luôn là bản thân hắn không có cách để giúp Tam hoàng tử thoát khỏi thế cục này, mà lại đưa ra một lời khuyên cho Tam hoàng tử, đó là trận chiến này nhất định phải đánh, bởi vì nếu chiến thắng thì công lao trận mạc này sẽ giúp Tam hoàng tử thu được lòng quân, mà một người kế vị hợp cách thì nhất định phải có được lòng quân. Bởi vậy, trận chiến này nếu theo góc độ của triều đình thì là tử cục, thế nhưng đối với Tam hoàng tử mà nói, thì đó lại là một lợi thế cho việc kế vị sau này. Nghe được mấy lời này của Từ Dương, Tam hoàng tử như bình tĩnh đại ngộ, hắn ngửa mặt lên trời cười lớn, rồi mới lên tiếng nói, nếu đã như vậy, thì trước mắt ta cần tập trung để đánh thắng trận này. Thế nhưng ta e ngại nhất là mấy đại tông phái ủng hộ Bắc Hoang, nếu mấy tông phái đó mà tham gia trận chiến lần này, thì chỉ sợ khó mà thắng được. Trong khi đó 7 ngày sau ta đã phải mang quân tiến đánh Bắc Hoang rồi, không biết Từ lão tổ có thể giúp được ta không? Từ Dương nghe vậy thì mỉm cười gật đầu lên tiếng, nếu vậy thì trong thời gian này ta sẽ quét sạch mấy tông phái đó, trải đường cho ngươi tiêu diệt Bắc Hoang, còn về sau này ngươi có thể kế vị được hay không, thì chuyện này không có quan hệ tới ta. Nói dứt lời, thân hình Từ Dương liền lóe lên, trong nháy mắt đã biến mất. Chuyến này rời đi, Từ Dương cũng không có trở lại Thiên Lam Tông, mà một đường thẳng tiến đến Bắc Hoang. Mục tiêu lần này của hắn là tiêu diệt hơn 30 tông môn có quan hệ thân cận với Mang tộc. Tông môn đầu tiên mà Từ Dương nhắm đến chính là Cô Nguyệt Đường, đại tông môn xếp hạng thứ 3 tại Bắc Hoang. Trong đêm ngày hôm đó, lấy thân phận là Quan Vân Kiếm, đứng trên bầu trời của Cô Nguyệt Đường nhìn xuống, thanh âm lạnh như băng của Từ Dương vang lên nói, 10 hơi thở sau, toàn bộ Cô Nguyệt Đường diệt tông. Lời này vừa nói ra, tức khắc kinh động đến rất nhiều đệ tử của Cô Nguyệt Đường ở bên dưới, tất cả tập trung lại, nhìn lên thân ảnh trên bầu trời không ngừng chửi bới. Thế nhưng Từ Dương cũng không có để ý đến mấy lời này, hiện tại thân phận của hắn là một kiếm khách, cầm kiếm trong tay, hắn không còn để ý đến nhân quả nữa. 10 hơi thở qua đi, trường kiếm trong tay Từ Dương liền vung lên, một kiếm trận tức khắc được hình thành, chỉ thấy vô số kiếm quang lăng không chém xuống, không có một chút dấu hiệu báo trước nào cả. Dưới kiếm quang bao trùm xuống, tuyệt đại đa số đệ tử của tông môn này liền mất đi khả năng phản kháng, chỉ nghe thấy vô số tiếng kêu thảm thiết vang lên, theo sau đó là từng tên đệ tử của Cô Nguyệt Đường lần lượt ngã xuống. Nhìn cảnh tượng trước mắt, tông chủ của Cô Nguyệt Đường lớn tiếng quát, các hạ là thần thánh phương nào, sao lại muốn tiêu diệt Cô Nguyệt Đường chúng ta? Thế nhưng lại không có thanh âm nào vang lên đáp trả câu hỏi đó cả, chỉ thấy dưới ánh trăng, Từ Dương không ngừng dẫn động kiếm trận, đem đám sâu kiến bên dưới trảm diệt. Từ Dương dùng phương thức này để giúp Hoàng triều đại hạ mở ra một con đường máu tiến đánh Bắc cảnh. Cuộc tàn sát hôm nay của hắn sẽ đổi lấy yên bình cho ngày sau, giúp cho Sa Trường không phải đổ thêm máu tươi vô ích, đồng thời đây cũng là cái giá để đổi lấy sự vĩnh hằng cho Thiên Lam Tông sau này. Nhìn xuống tông môn bị bản thân hoàn toàn đồ sát bên dưới, hai ngón tay Từ Dương giơ lên, một đạo cực đại kiếm quang theo đó liền phát ra, hướng Cổ Nguyệt Đường bên dưới chém xuống, trực tiếp đem tông môn này sang thành bình địa. Đem Cổ Nguyệt Đường diệt tuyệt, thân ảnh Từ Dương liền biến mất trong đêm tối, tiếp tục tìm đến tông môn tiếp theo, và trong thời gian 6 ngày sau đó, hơn 30 tông môn không có một cái ngoại lệ, tất cả đều bị Từ Dương tiêu diệt sạch sẽ. Từ đó trở đi, trong toàn bộ giới tu luyện của Bắc Hoang, bắt đầu lưu truyền một cái tên, Quan Vân Kiếm Thánh. Cũng trong thời gian này ở bên ngoài Bắc Hoang, sau khi nhận được tin tức, hơn 30 đại môn phái ủng hộ Mang tộc hoàn toàn bị tiêu diệt, làm cho Tam hoàng tử nở một nụ cười đầy thỏa mãn, hắn nhỏ giọng nói, nếu một ngày nào đó ta kế thừa thiên hạ, thì dù có thịt nát xương tan cũng sẽ bảo vệ Thiên Lam Tông. Lời nói vừa dứt, ánh mắt tràn đầy chiến ý của Tam hoàng tử nhìn đến 30 vạn đại quân phía trước lớn giọng nói, xuất chinh, lần này chúng ta nhất định phải tiêu diệt sạch sẽ đám người Mang tộc này. Không lâu sau, tin tức 30 vạn quân của Đại Hạ Vương triều tiến đánh bộ lạc Bắc Mang của Bắc Vương Hùng Duệ cũng truyền đến tai của Thiên Kiếm Thánh Địa. Phải biết rằng, Thiên Kiếm Thánh Địa từ trước đến giờ luôn là chỗ dựa lớn nhất cho Bắc Hoang, thế nhưng hôm nay Hoàng triều Đại Hạ lại khai chiến với Bắc Hoang, điều này mang ý nghĩa, Hoàng triều này cũng không thèm nể mặt Thiên Kiếm Thánh Địa nữa, khiến cho Thánh Địa này hết sức khó chịu. Mặc dù thế, nhưng đại trưởng lão trong Thánh Địa cũng không để tâm lắm về chuyện này, theo như hắn thấy, thì Đại Hạ Hoàng triều dù có mạnh hơn nữa, thì ở trong mắt Thánh Địa cũng chỉ là sâu kiến mà thôi, vấn đề hắn quan tâm lúc này chính là cường giả trong mấy ngày ngắn ngủi kia, lại có thể đem hơn 30 tông môn tiêu diệt sạch sẽ, nếu như người này vì Đại Hạ Hoàng triều mà chống lại Thiên Kiếm Thánh Địa mới là vấn đề lớn. Suy nghĩ một hồi, hắn liền phân phó 2 tên trưởng lão tu vi nguyên thần cảnh, tiến đến Đại Hạ để răn đe tên hoàng đế kia một trận. Và để cho chắc chắn, thì tên đại trưởng lão này còn phái đệ tử giỏi nhất của mình là Linh Giao, tu vi của nàng cũng đã đạt đến nguyên thần cảnh, lẻn vào Đại Hạ Hoàng triều để điều tra lai lịch của cường giả thần bí kia, xem người này có hợp tác cùng với vương triều này không, đồng thời cũng trong bí mật tùy thời tiếp ứng cho cường giả của Thánh Địa. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, để biết Đại Hạ Hoàng triều sẽ đối phó với cường giả của Thiên Kiếm Thánh Địa như thế nào, thì các bạn nhớ đăng ký kênh để theo dõi nội dung trong tập sau nhé.